Chú ơi, chú cho con đậu cái xuồng ở đây nha chú. Mà cứ đậu thoải mái đi, không có gì hết trơn á. Dạ. 8 cái ao này chú cho người ta hơi hết hả chú? Cho hơi hết rồi. Chú còn cái ao nào không cho con mướn kiếm sống và trả nợ đi. Mày không hỏi sớm tao cho hơi hết rồi. Mày còn hỏi gì nữa không? Dạ không. Thôi tao đi về. Dạ. Cảm ơn chú. Tiếc thiệt chứ. Phải biết sớm là mướn cái hầm để trồng ương nhút rồi kiếm sống rồi. Đi học gì đâu mà đất này mới về. Em mới về chị ơi. Chị lên đây chị hỏi tội nào. Đi học gì đâu sáng giờ mới về. Em đi chơi với bạn. Đi học rồi giờ sao không về mà đi chơi? Đi học không lo học mà tối ngày lo chơi không à. Trời ơi trời, từ thôi. Em đi học về mình mấy em vậy hả? Em đi chơi với ai? Em chơi với bạn. Sao em đi học về rồi không đi về nhà mà em đi chơi? Thì em không học thì em đi chơi với bạn thôi. Em học yếu mà em không lo học. Rồi em ăn gì chưa? Em ăn rồi vậy thôi, tới giờ em học buổi chiều á, em đi á. Cái chị đi học. Em mới về em đi nữa rồi. Đi học rồi đi chơi sáng giờ rồi mới về rồi giờ đi nữa. Em đi sớm cái nhà cô nghe chị. Nói tiếng đến nhà cô không biết có đi đến nhà cô không. Lấy cái sụt gì được. Cô ơi. Cô đã mất tiêu rồi ta. Cô ơi. Cô ơi. Cô đâu rồi ta? Cô ơi. Cô không có đây. Cô đâu rồi ta? Cô ơi. Cô ơi. Cô đâu rồi ta? Cô ơi. Cô nói luôn này. Cô đâu rồi? Cô ơi. Cô có men nữa nè. Trời ơi cô ơi. Có gì hết. Cô ơi. Cô không có tiêu rồi ta. Đó. Cô ơi. Trời ơi. Cô ơi. Cô ơi. Ôi Trâm, Ủa sao cô ngồi ở đây? cô mệt quá. Sao cô không vô nhà cô ngủ?
Nói hôm qua cô bị mất ngủ, giờ cô đừ á. Ủa Trâm đi đâu ở đây vậy? Dạ em lại thăm cô nè. Ủa mà chân cô bị gì vậy? Tối hôm qua cô không có mùng, cô chỉ có một cái mền thôi. Rồi cô ngủ ở đây muỗi quá. Sáng hôm cô không ngủ được. Rồi hôm qua cô còn nghe tiếng động sột soạt ở bên hông nhà. Cô đi ra thì cô thấy có một con cá trong cái lu rồi. Cô định ngồi đây nghỉ mệt xíu cô vô mà cô ngủ quên luôn. Có ai để con cá vô cái lu của cô? Có ai để con cá vô cái lu của cô? Sáng giờ cô cũng thấy lạ. Ủa sao lạ vậy cô? Ủa nhưng mà cá to với ngon quá nè cô. Cô không biết nữa, hay là bạn cô hay là cái nhật gì đó cho cô á. Là không biết hai cô trò mình làm gì không? Tối cô ngủ có bao nhiêu thôi không? Thì cô cũng chưa có mua được mùng gì thiếu, thì cô chỉ có mua mũi qua không ngủ được. Cô giáo quá. Cô đã có cái bóng ai đi ra rồi. Em cũng không biết nữa. Cô định sáng cô soạn giấy, soạn bài rồi sáng giờ cô ngủ, cô soạn bài không nổi nữa. Nay em đến là em thăm cô để coi cô có ở được không. Nhưng mà thấy cô có ngủ có mền với gối. Tại vì cô cũng chưa có đi mua được đồ gì hết. Với lạ chỗ cô cũng ngủ chưa quen. Xíu nữa thì cũng tới giờ đi học nè. Thôi đây đi cô nấu cơm rồi hai cô trò mình ăn luôn. Dạ. Có em đây cô cũng yên tâm rồi. Thôi để cô đi làm cá rồi biết. Cô sẽ chiên cá cho Trâm nha. Sao cô không ăn trong nhà mà cô ra đây? Nhà cô hết da rồi cô nấu củi đỡ. Thôi xới cơm giùm cô ơi, cơm chín chưa? Cơm chín với cô. Chị em đậy nắp lại đó, em tắt bếp đi. Để cô chiên cá chín nữa rồi với cô trò mình ăn. Tranh thủ ăn cơm còn đi học buổi chiều. Em học bài xong hết chưa mà hôm nay ghé cô sớm vậy Trâm? Dạ em học rồi. Nữa lên lớp cô chỉ ra bài lại đó, làm không được là cô cho ăn cay đó nghe chưa? Sáng đi có nói với chị là đi lên cô không? Dạ em nói là em đi học. Đi học mà giờ này ghé cô tới trưa ở nhà chị không biết em đi đâu rồi chị đi kiếm nữa đó. Nó có đi đâu thì nói với chị để ở nhà chị trông em nha. Ở nhà có khi nào chị mua cá to về cho em ăn chưa Trâm? Dạ chưa.
thì hôm nay hai cô trò mình có lộc ăn rồi. Cô cũng không biết là ai tặng cho cô con cá. Mà sáng lúc chăm chưa lên đó, cô thấy sợ lắm. Cô cứ lo, cô sợ không biết là có bị gình giống như ở dưới trường không. Nãy giờ có chăm ở đây với cô cũng đỡ sợ. Ủa anh Nhật mới tới. Chào cô giáo. Chào anh Nhật. Hôm nay là thấy cô ở đây nè, gửi tặng cho cô mấy trái dừa, Dạ. mấy trái dưa leo. Dạ quý quá, cảm ơn anh Nhật nha. Rồi, cái gì? Ủa đang làm gì vậy? Dạ anh đang chiên cá. Đâu mà có cá ngon rồi chiên nha. Anh Nhật ngồi xuống đây đi, em kể câu chuyện con cá cho anh Nhật nghe. Sao? Tối hôm qua em đâu có ngủ được đâu. Xong cái em nghe tiếng lục đục ở ngoài bên hông này nè. Sáng em ra thì thấy có một con cá ai để trong cái hồ này. Có phải là anh Nhật không? Anh Nhật để con cá vô đó đúng không? Không, sáng tôi đi tôi thấy có một người đi lại đây nè, mà lại cái thùng mà tôi không biết làm gì. Sáng em đi về em thấy cá nhưng mà em cũng sợ sợ á. Xong cái có bé Trâm tới. Em thấy vậy thôi rồi em làm cá đã cho bé Trâm ăn luôn. Anh thấy người đó như thế nào? Gỗ cao lắm, lớn con. Mà đi đây là lại đây đứng nè, đứng ngay cái thùng này nè. Đứng một hồi xong người đó là bỏ đi. Lạ vậy ta? Hình như thấy cô giáo ở đây lên, rồi đi lại đây không biết làm gì nè. Em cũng sợ tại em mới về đây ở nên cũng chưa có quen ai ở đây. Chắc ta muốn tặng đồ cho cô giáo rồi mà cô giáo không dám gặp mặt cô giáo đó để tặng đó. Ủa sao con không đi học mà con lại đây nữa? Dạ con lại thăm cô giáo. Con đi lại nên hả? Có bạn đi theo không? Dạ không. Thì chị con Hấm Gà có đi mặn gì không? Dạ chị nãy con đi học, chị nói là chị đi làm. Hấm Gà á, là ông chú nào không kiếm chú đó kìa. Thì kiếm hai đứa con đó. Thì mặn rồi Hấm Gà có tiền không? Dạ con có không biết nhưng tại hôm nay chị con đi làm cái gì không có. Thì nói với chị con á, mặn có tiền thì ráng như dành dụm để trả cho ông chú nợ. Trả nhiêu thì được nhiêu. Mấy xíu nữa anh Nhật ở lại ăn cơm với em với bé Trâm luôn nha. Tại vì anh có công việc đi ngang đây nè, rồi sẵn anh lên có mấy cái dừa nè, rồi anh tặng cho cô giáo với bé rồi uống với Thảo. Tại vì anh có công việc gấp đi về. Dạ, chứ được anh ở lại ăn hôm nay nhà anh cũng Rồi, nấu cơm nhiều lắm. hai cô trò ăn đi cho ngon miệng. Dạ. Thôi cô ơi mới lại. Ủa Như, em đi đâu mà em xách đồ nhiều vậy? Nãy em gịnh theo bé Trâm nè. Đừng Trâm đi đâu. Sao bữa nay anh đi học sớm lắm? À thì ra là hồi nãy cô với Trâm thấy cái bóng người ở ngoài kia là em đúng không? Dạ đúng rồi. Em nghe được câu chuyện của cô không có cái mùng. À, nãy cô với Trâm sợ. Nói ủa sao mà thấy bóng người cứ hấp thỏ ngoài kia. Nhà. Ở đó chị có mấy cái này, chị lấy ở dưới nhà mình đúng không? Chị vô nhà bà ngoại chị gình chị lấy ra đó. Hai đứa không có đồ để ở dưới mà ngủ đi rồi đưa cho cô rồi mai mốt hai đứa lấy cái gì đâu mà ngủ. Hai chị em còn. Thôi được rồi đi đây, sẵn bữa rồi ở lại ăn cơm với cô luôn nha. Để cái này qua một bên đi. Dạ. Hai đứa phụ cô dọn vô. Dạ. Hôm nay ở đây ăn cơm với cô. À cô quên nữa hai đứa ơi, nãy chủ nhật á có cho cô mấy trái dưa leo với mấy trái dừa. Mà chủ nhật ở lại ăn cơm, chủ nhật có công việc, chủ nhật phải đi về rồi. Nãy chủ nhật ghé đây hả cha? Dạ. Mà chủ nhật không đi làm sao ta? Để cô đi rửa.
Thì ra sáng em đi học sớm là em ghé nhà cô. Em thích ở nhà cô hơn, ở với chị không có vui gì hết trơn á. Mai mốt em dọn rồi nhà cô ở luôn thì chị ở mình lên luôn. Em đi chị cũng đi lên đây luôn, chị không ở dưới luôn. Nhưng mà không có hai đứa không có được như vậy nè. Chăm á không có được bỏ chị một mình. Khi nào buồn thì lên đây với cô, rồi về với chị, chứ không có được để bỏ chị một mình dưới nhà nghe chưa. Như phải ở đó đặng giữ nhà cho bà ngoại nữa, không có bỏ đi được đâu. Hai đứa không có được như vậy nghe chưa. Dạ. Rồi hai đứa ăn cơm đi, tranh thủ ăn cơm còn đi học nữa. Ủa sáng giờ Như không có đi làm hả? Dạ không. Thấy em đi học sớm thấy bất thường quá rồi đi theo gần em hả? Dạ. Em sợ Trâm đi chơi nữa. Sáng á, là cũng có la Trâm, hỏi Trâm á có đi có xin phép chị không? Dạ. Để ở nhà chị lo. Dạ em mời cô giáo ăn cơm. Rồi Dạ, Con hai đứa ăn cơm nha. ở đâu cô giáo có con cá ngon quá vậy? Cái con cá này là cô cũng không biết ở đâu nữa. Sáng ra cô thấy trong cái hồ lu nhà cô á, mà tối hôm qua thì cô đã nghe sột sạc bên hông nhà rồi. Tối mà cô giáo ở đây một mình, cô dám ở hả? Giờ cũng phải ở đỡ chứ cô biết sao giờ. Cô ở đây lạ, cô đâu có người thân người quen gì đâu. Dạ. Hai đứa ăn cơm cho no đi nha. Dạ. Nghe chưa? Như Dạ em cảm ơn cô. hai đứa ăn dưa leo con chủ nhật cho nó. Dạ. Dạ em cảm ơn. Hồi nãy á, xong rồi cô hỏi chủ nhật có phải chủ nhật không? Chủ nhật nói là không. Sáng chủ nhật thấy có một bóng người cao cao đi lại cái lu nước của cô, từ lu nước của cô đi ra. Mà gần cô rồi gì? có khi nào Lâm chú nợ không con? Cô mới về đây ở mà chẳng lẽ chủ nợ biết chỗ của cô không sao? Ổng hay lắm á cô ơi. Khu của ổng á. Nhưng mà ông chủ nợ thì làm sao mà tốt bụng được như vậy được. Còn tặng cho cô một con cá nữa. Chắc cô nghĩ chắc một người tốt á. Tối nay cô có chiếu, có gói mền luôn, đầy đủ hết. Cô tối nay cô không có mũi cắn nữa đâu. Cô cảm ơn Như nha. Nãy em về nghe cô kể thấy thương cô quá trời luôn. Tại cô mới về đây cô cũng chưa biết chợ với chưa biết chỗ mua ở đâu. Dạ. Nên tối hôm qua cô ngủ đỡ chỉ có cái mền mà ở đây mũi quá mũi nè Như ơi. Em có cái võng nữa cô. Nghe hả? Dạ. Hôm nào hai đứa ở dưới nhà có buồn á thì ghé nhà cô. Dạ. Hôm nào ghé cho bác cho cô hay, cô chuẩn bị đồ ăn rồi mấy cô trò mình ăn cơm luôn. Dạ. Ở nhà em đi làm em cũng coi la tới Trâm này kia cho nó học bài với Như. Dạ. Tại cô thấy học trên lớp học cũng còn yếu lắm đó. Học không được hả con? Học cũng được nhưng mà giống như làm không có bạn bè, hơi yếu hơn bạn bè. Dạ. Bây giờ em kêu Trâm gán học. Cô có lúc nào rảnh cô dạy kèm Trâm giùm em với. Trâm nè, hôm nào ở dưới nhà mà em xin chị á, buổi chiều á lên đây cô dạy kèm thêm cho. Dạ. Nhưng mà trước khi đi phải nói với chị là đi đâu để nhà chị kiếm nha. Dạ.
sớm đi rõ đây. Chanh, bữa nay cô được lương lương. Cuối năm rồi cô được xếp loại tốt. Chúc mừng cô nha. Sao Chanh ở đây buồn vậy? Tại hôm qua nói là tổng đi ở lại ngủ với cô mà không có ở lại được. Không sao, có gì đâu. Ngủ hôm nay ngủ không được thì không khác. Sao làm cô còn bị mũi cắn nữa. Không có sao đâu, có gì xíu à, có gì nhỏ mà đâu có gì đâu. Vậy là nãy giờ buồn chuyện đó đó hả? Em thích quà không? Cô sẽ tặng cho em một món quà nha. Nhưng mà cô sẽ cho với em biết trước, cô sẽ cho em bất ngờ. Cô thấy em đi học cũng khó khăn, nhà thì có 2 chị em mà. Cô muốn giúp em món quà nhỏ để làm động lực cho em để cố gắng học. Cảm ơn cô. Em thấy cô nói vậy em thích rồi, mà chừng nào mới tới cho cô. Cô sẽ cho em bất ngờ. Chị Như đó đó là chị ruột của em luôn hay sao? Dạ không, chị Như cô chị. Là sao? Cô chưa hiểu. Đây là lúc có em bị ba mẹ la quá, con bỏ nhà đi cái gặp chị Như luôn. Nhưng mà ba mẹ em ở đâu? Em đi về ba mẹ không tìm à? Dạ, cái đó thì em cũng không biết đâu. Em bỏ em đi về rồi ba mẹ ở nhà lo lắng tìm cho em. Hôm mấy em lên chở với cô nha, cô cũng tìm được nhà rồi đó. Hai cô chờ mình hả? Dạ chắc em bây giờ hỏi lại chuyện với đường đó cô. Chị vậy chị có hôn em không? Cái đó thì Chị tưởng tưởng đâu á là chị Như á là chị ruột của em. Vui lên đi, cô tặng quà cho em nữa sao em buồn vậy? Thôi đừng có buồn nữa. Chuyện đó không có gì đâu, đừng có để lên bụng nữa, đừng có bị trách mình nữa. Thôi giờ cô trò mình đi về đi, rồi về nhà nữa cô có lương rồi cô trả nợ cho bà anh con Kim cho.